Xin kính chào quý vị, tôi là Tú Trinh, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC hôm nay. Bản tin ngày 16 tháng 6 sẽ bao gồm những thông tin nổi bật sau đây. Trung Quốc vi phạm nhân quyền. Trung Quốc đang đe dọa có hệ thống. Đã đến lúc NATO trang bị vũ khí hạt nhân. Đó chính xác là hàng loạt những lời tố cáo mà Trung Quốc đã nhận về sau khi Mỹ và các đồng minh G7 đến NATO hội ngộ. Thế nhưng im lặng chịu trận không phải là phong thái của Bắc Kinh. Trung Quốc đanh thép tuyên bố NATO hãy ngừng phóng đại lý thuyết mối đe dọa từ Trung Quốc. Ngay lập tức khi ngôn từ đã hết thì hành động sẽ được triển khai. Hạm đội tác chiến tàu sân bay Mỹ đã có mặt ở Biển Đông để đáp lời Trung Quốc. Ở một diễn biến khác, Nhật Bản lên án Hàn Quốc tập trận gần đảo tranh chấp là không thể chấp nhận. Không hề chùn chân, Hàn Quốc tuyên bố đáp trả Nhật Bản, cuộc tập trận vẫn diễn ra bình thường. Trong lúc đó, Philippines tiếp tục kéo dài sự hiện diện của quân đội Mỹ để dè chừng Trung Quốc. Những thông tin đáng chú ý khác, Tổng thống Biden nói Mỹ sẽ vạch lằn răng đỏ với Nga. Những vụ bê bối của cựu Tổng thống Trump ngày càng trở nên tồi tệ. Đại diện Liên Hiệp Quốc cho biết G7 hỗ trợ 1 tỷ liều vaccine cho nước nghèo là quá ít. Hố tử thần rộng hàng trăm mét nuốt chửng nhà dân ở Mexico. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế sáng ngày 16 tháng 6. Thưa quý vị, đầu tuần này, hội nghị thượng đỉnh của các nhà lãnh đạo Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã bất ngờ biến thành một sàn đấu tố chính trị với nhân vật trung tâm không đâu khác chính là Trung Quốc. Trên một bản tin của FBNC, chúng tôi đã đưa tin về việc các nhà lãnh đạo NATO đã đưa ra lập trường cứng rắn với Bắc Kinh. Thậm chí, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã tuyên bố đã đến lúc NATO phải trang bị vũ khí hạt nhân trước những thách thức có hệ thống từ Bắc Kinh. Thế nhưng vào hôm qua 15 tháng 6, phái đoàn của Trung Quốc tại Liên minh châu EU đã chính thức lên tiếng thúc giục NATO ngừng phóng đại lý thuyết về mối đe dọa từ Trung Quốc và tuyên bố sẵn sàng tiếp chiêu với bất kỳ ai dám thách thức. Nguồn tin từ Reuters cho biết phái đoàn Trung Quốc đã đăng trên web chính thức cho biết tuyên bố của NATO đã vu khống sự phát triển hòa bình của Trung Quốc, đánh giá sai tình hình quốc tế và chỉ ra rằng tâm lý chiến tranh lạnh đã bắt đầu từ đây. Mặc dù vậy, phía Trung Quốc vẫn nhấn mạnh lập trường luôn cam kết phát triển hòa bình. Tuy nhiên, giới hạn để Trung Quốc giữ thái độ hòa bình tới đâu thì còn phải đọc tiếp. Nguyên văn trên trang web của phái đoàn Trung Quốc tại EU đã viết rằng chúng tôi sẽ không đặt ra thách thức hệ thống cho bất kỳ ai, nhưng nếu bất kỳ ai muốn đặt ra thách thức hệ thống cho chúng tôi thì chúng tôi sẽ không thờ ơ. Trước đó, các quốc gia G7 họp tại Anh cuối tuần qua đã chỉ trích Trung Quốc về nhân quyền ở khu vực Tân Cương, đồng thời kêu gọi cho Hồng Kông giữ mức độ tự chủ cao và yêu cầu một cuộc điều tra đầy đủ về nguồn gốc của virus corona ở Trung Quốc. Ngay lập tức, tuyên bố chung của G7 cũng vấp phải sự kiên quyết phản đối từ Đại sứ quán Trung Quốc tại London, Anh. Những điều mà Bắc Kinh cáo buộc đã bóp méo sự thật và phơi bày ý đồ thâm độc của một số quốc gia như Hoa Kỳ. Không chỉ dừng lại ở những tuyên bố bằng lời, kêu gọi các đồng minh trong hội nghị G7 và NATO cùng hợp lực chống lại sự trỗi dậy của Trung Quốc, mà Hoa Kỳ còn không ngần ngại triển khai động thái quân sự dằn mặt. Vào hôm qua 15 tháng 6, theo giờ địa phương, ngay sau khi phía Trung Quốc lên tiếng phản pháo, Hải quân Hoa Kỳ đã đáp lời bằng cách cử một nhóm tác chiến tàu sân bay do USS Ronald Reagan dẫn đầu tiến vào Biển Đông như một phần của sứ mệnh duy trì sự hiện diện thường lệ của Mỹ tại vùng biển này. Đây cũng là một động thái được Mỹ lặp lại để dằn mặt Trung Quốc, một quốc gia thường xuyên tuyên bố chủ quyền hầu hết các tuyến đường thủy đang tranh chấp. Đặc biệt, lần xuất tàu chiến ra biển này của Mỹ lại diễn ra trong bối cảnh căng thẳng gia tăng mạnh mẽ hơn nữa giữa Washington và Bắc Kinh, càng làm dấy lên nỗi lo về tương lai giọt nước tràn ly sắp xảy ra liên quan đến những động thái quân sự nối tiếp giữa hai nước. Reuters dẫn thông báo của Hải quân Mỹ cho biết khi ở Biển Đông, nhóm tấn công đang tiến hành các hoạt động an ninh hàng hải, bao gồm các hoạt động bay bằng máy bay cánh cố định và cánh quay. Các cuộc tập trận tấn công trên biển và huấn luyện chiến thuật phối hợp giữa các đơn vị mặt nước và không quân. Các hoạt động của tàu sân bay ở Biển Đông là một phần trong hoạt động hiện diện thường xuyên của Hải quân Hoa Kỳ ở Ấn Độ và Thái Bình Dương. Tham gia hoạt động lần này, tàu sân bay USS Ronald Reagan của Mỹ được tháp tùng bởi tàu tuần dương tên lửa dẫn đường USS Shiloh và tàu khu trục tên lửa dẫn đường USS Halsey. Theo Reuters, Trung Quốc thường xuyên phản đối các sứ mệnh quân sự của Mỹ ở Biển Đông và nói rằng chúng không giúp thúc đẩy hòa bình hoặc ổn định. Do đó, để sẵn sàng trước các cuộc ghé thăm từ những đối thủ thách thức, Trung Quốc đã tăng cường hiện diện quân sự ở Biển Đông trong những năm gần đây, bao gồm cả việc xây dựng các đảo nhân tạo và căn cứ không quân. Biển Đông đã trở thành một trong nhiều điểm nhấn trong mối quan hệ đầy cam go giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ, khi Washington bác bỏ những tuyên bố bị cho là yêu sách lãnh thổ trái pháp luật của Bắc Kinh ở vùng biển giàu tài nguyên này.
Reuters tiết lộ các tàu chiến Mỹ đã đi qua Biển Đông với tần suất ngày càng nhiều trong những năm gần đây nhằm phô trương sức mạnh chống lại các yêu sách của Trung Quốc. Trong tuần này, không chỉ có động thái quân sự nổi bật từ hạm đội tác chiến tàu sân bay của Mỹ trên Biển Đông, mà Hàn Quốc cũng được cho là đang lên kế hoạch về một cuộc tập trận trên biển. Điều đáng nói là cuộc tập trận này, theo thông báo từ quân đội Hàn Quốc, sẽ được tiến hành quanh một quần đảo tranh chấp với Nhật Bản. Đây cũng chính là lý do khiến Tokyo đanh thép lên án vào hôm thứ Ba 15 tháng 6. Chính phủ Nhật Bản đã phản đối mạnh mẽ và yêu cầu phía Hàn Quốc hủy bỏ ngay lập tức kế hoạch tập trận này. Được biết, Tokyo và Seoul đã mâu thuẫn về chủ quyền của các đảo nhỏ có tên là Takeshima, theo cách gọi của Nhật Bản, và Dokdo, theo cách gọi ở Hàn Quốc, nằm ở biển Nhật Bản và được gọi là Biển Đông ở Hàn Quốc. Khi hai tin Hàn Quốc lên kế hoạch cho cuộc diễn tập quanh các đảo này, tờ Japan Times dẫn lời chánh văn phòng nội các Katsunobu Kato tuyên bố trong một cuộc họp báo thường kỳ rằng xét trên thực tế lịch sử và theo luật pháp quốc tế, Takeshima rõ ràng là lãnh thổ của Nhật Bản. Xem xét điều này, các cuộc tập trận của Hàn Quốc xung quanh Takeshima là không thể chấp nhận được và cực kỳ đáng trách. Ông Kato cũng bác bỏ thông tin trên báo chí rằng Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đang sắp xếp chuyến thăm Nhật Bản, ngay thời điểm diễn ra Thế vận hội Tokyo 2020, cũng như hội đàm với Thủ tướng Nhật Bản Suga. Cùng lúc đó, tờ Yonhap của Hàn Quốc dẫn nguồn tin nói rằng để phản đối cuộc tập trận mà Hàn Quốc cho là thường lệ, Nhật Bản đã đình chỉ các cuộc đàm phán đã được thống nhất giữa Tổng thống Moon Jae-in và Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga bên lề cuộc họp G7 ở Anh vào tuần trước. Mối quan hệ giữa Hàn Quốc và Nhật Bản đã trở nên tồi tệ trong những năm gần đây do những tranh chấp về lịch sử, thời chiến và thương mại. Và những tưởng rằng những lời lên án đanh thép từ Nhật Bản có thể khiến cho Hàn Quốc phải chần chừ trong hành động. Thế nhưng tờ Yonhap của Hàn Quốc vừa trích dẫn thông báo từ Hải quân nước này, tuyên bố Hàn Quốc vẫn sẽ tổ chức một cuộc tập trận quân sự hàng năm xung quanh đảo Dokdo Takeshima vào thứ Ba 16 tháng 6 theo giờ địa phương, bất chấp những phản đối từ Nhật Bản. Cuộc tập trận được đặt tên là Diễn tập bảo vệ lãnh thổ Biển Đông, sẽ có sự tham gia của các lực lượng như Hải quân, Không quân và Cảnh sát biển Hàn Quốc, đồng thời được tổ chức theo cách giảm thiểu sự tiếp xúc trực tiếp do đại dịch Covid-19. Theo Yonhap, một quan chức Hải quân Hàn Quốc đã nói rằng đây là một cuộc tập trận chung thường xuyên, cuộc diễn tập sắp tới nhằm đáp trả các mối đe dọa đối với lãnh thổ, con người và tài sản của chúng tôi. Hàn Quốc khởi động cuộc tập trận Dokdo vào năm 1986. Kể từ năm 2003, nước này thường tiến hành cuộc tập trận 2 lần một năm, thường vào tháng 6 và tháng 12, để chống lại sự xâm nhập của nước ngoài vào khu vực. Năm ngoái, quân đội đã tổ chức các cuộc tập trận 2 lần, nhưng chính quyền Seoul không tiết lộ chi tiết trong một động thái rõ ràng nhằm tránh làm gia tăng căng thẳng với Nhật Bản. Bởi lẽ Nhật Bản đã nhiều lần đưa ra yêu sách lãnh thổ đối với Dokdo hay Takeshima theo cách gọi của Tokyo. Phía Hàn Quốc lại cho rằng nước này đã kiểm soát hiệu quả các hòn đảo nhỏ với một đội cảnh sát biển kể từ khi giải phóng khỏi ách thống trị của thực dân Nhật Bản vào năm 1945. Liên quan đến các thỏa thuận giữa Mỹ và Philippines, đầu tuần này, Bộ trưởng Ngoại giao Philippines lại một lần nữa tuyên bố đình chỉ quyết định hủy bỏ một thỏa thuận quan trọng về việc điều chỉnh sự hiện diện của quân đội Mỹ tại nước này, trong bối cảnh áp lực hàng hải tiếp tục gia tăng từ các động thái quân sự bành trướng của Trung Quốc. Bởi mới nói, để sẵn sàng đối đầu với Trung Quốc, Philippines không hề muốn từ bỏ đi một đại kình địch với Bắc Kinh, chính là Hoa Kỳ. Bộ trưởng Ngoại giao Philippines Teodoro Clausing cho biết việc đình chỉ sẽ kéo dài thêm 6 tháng, trong khi Tổng thống Rodrigo Duterte sẽ có thêm thời gian nghiên cứu và cả hai bên Mỹ-Philippines sẽ giải quyết thêm những quan ngại về các khía cạnh cụ thể của thỏa thuận. Philippines là đồng minh trong hiệp ước của Mỹ và cùng duy trì một thỏa thuận các lực lượng viễn thông VFA. Theo đó sẽ cho phép luân chuyển hàng nghìn binh sĩ Mỹ ra vào Philippines tham gia các cuộc tập trận diễn ra thường xuyên. Theo CNN, có khả năng việc luân chuyển binh lính là điều quan trọng không chỉ đối với quốc phòng của Philippines, mà còn về mặt chiến lược đối với Hoa Kỳ khi chống lại hành vi ngày càng quyết đoán của Trung Quốc trong khu vực. Người phát ngôn Lầu Năm Góc John Kirby cho biết trong một tuyên bố mới gần đây, Bộ Quốc phòng Mỹ hoan nghênh quyết định của chính phủ Philippines một lần nữa đình chỉ việc chấm dứt thỏa thuận các lực lượng thăm viếng. Chúng tôi đánh giá Philippines là một đối tác bình đẳng, có chủ quyền trong liên minh song phương của chúng tôi. Quan hệ đối tác của chúng tôi không chỉ đóng góp vào an ninh của hai quốc gia, mà còn củng cố trật tự dựa trên luật lệ có lợi cho tất cả các quốc gia ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Giữa lúc vấn đề đàn áp người Duy Ngô Nhĩ trở thành tâm điểm chỉ trích của phương Tây, chính phủ Trung Quốc vừa đưa ra báo cáo điều tra dân số năm 2020 cho thấy người Hán có tốc độ tăng trưởng dân số vượt trội so với người Duy Ngô Nhĩ tại khu tự trị Tân Cương. Cụ thể, so với báo cáo lần trước vào năm 2010, dân số người Hán đã tăng thêm 25%, còn người Duy Ngô Nhĩ chỉ tăng 16%. Một nhà nghiên cứu nhận xét sự khác biệt về tỷ lệ tăng trưởng là do những chính sách mạnh mẽ của Bắc Kinh.
Sự tăng trưởng nhanh của người Hán ở Tân Cương chủ yếu là do di cư từ nhiều vùng khác nhau của Trung Quốc. Theo chính quyền Tân Cương vừa cho biết hôm thứ Hai ngày 14 tháng 6, dân số Tân Cương tăng lên gần 25,9 triệu người vào năm 2020, trong đó hơn 11,6 triệu người thuộc dân tộc thiểu số Hồi giáo Duy Ngô Nhĩ và hơn 10,9 triệu người là dân Hán. Chính phủ Trung Quốc không nêu rõ số liệu về các nhóm dân còn lại. Ông James Lebeau, giáo sư trường đại học La Trobe của Úc, chuyên nghiên cứu về mâu thuẫn sắc tộc ở Trung Quốc hiện đại, nhận định rằng sự tăng trưởng của người Hán chủ yếu do di cư bắt nguồn từ chính sách quy mô của Bắc Kinh. Giáo sư Lebeau nhận xét, điều đó cho thấy chiến lược của Bắc Kinh là tối ưu hóa cấu trúc dân số ở Tân Cương. Theo cách nói của chính phủ Trung Quốc, chính sách bao gồm hạn chế quy mô dân số người Duy Ngô Nhĩ và tăng quy mô của người Hán. Trong khi đó, nhiều tổ chức nhân quyền và Ủy ban điều tra của Liên Hợp Quốc ước tính ít nhất là 1 triệu người Duy Ngô Nhĩ cùng một số nhóm dân khác đang bị giam giữ cưỡng ép trong các trại tập trung, là đối tượng bị ngược đãi cả về thể chất lẫn tinh thần. Trung Quốc còn bị tố cáo triệt sản và cưỡng ép người Duy Ngô Nhĩ. Tuy nhiên, Bắc Kinh bác bỏ mọi cáo buộc và nói đây là vấn đề nội bộ, kêu gọi quốc tế, nhất là phương Tây, đừng nên can thiệp. Trở lại với mối quan hệ Mỹ-Nga, Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định sẽ tìm kiếm sự hợp tác trong một số lĩnh vực với người đồng cấp Nga Vladimir Putin, phục vụ lợi ích của hai cường quốc và của toàn thế giới. Tuy nhiên, ông Biden tuyên bố không ngại vạch ra những lằn ranh đỏ, tức những vấn đề mà nhà lãnh đạo Mỹ kiên quyết yêu cầu Nga không nên xâm phạm. Cuộc gặp quan trọng giữa ông Biden và ông Putin sẽ diễn ra vào ngày 16 tháng 6 hôm nay theo giờ địa phương ở Geneva, Thụy Sĩ. Ông Biden mô tả Tổng thống Putin là người thông minh, cứng rắn và là một đối thủ đáng gờm. Đồng thời, Tổng thống Mỹ cho biết nếu ông Putin lựa chọn con đường hợp tác và hành động phù hợp như đã từng làm trong quá khứ liên quan đến an ninh mạng và một số vấn đề khác, chúng tôi sẽ phản hồi tương xứng, chúng tôi sẽ đáp lễ bằng sự tử tế. Tuy nhiên, ông Biden cũng cảnh báo vạch ra những lằn ranh đỏ với Nga trong các lĩnh vực như an ninh mạng và phát triển hệ thống tên lửa mới. Và nếu Nga tiếp tục vượt qua lằn ranh để đe dọa an ninh Mỹ, Washington sẽ không ngại phản đòn uy lực. Các nhà quan sát cho rằng, cuộc gặp tới đây giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ-Nga sẽ tập trung vào việc xây dựng một khuôn khổ chung, để từ đó tiếp tục thảo luận về các thách thức chiến lược trong tương lai. Ở một diễn biến khác trong nội bộ nước Mỹ, liên quan đến vị tổng thống ồn ào nhất lịch sử của xứ cờ hoa là ông Donald Trump, nguồn tin từ CNN cho biết những vụ bê bối được bóc trần từ các cuộc điều tra rò rỉ về cựu tổng thống Trump tiếp tục trở nên tồi tệ. Được biết, những vụ điều tra hiện tại đang xoay quanh vấn đề ông Trump lạm quyền sử dụng chức năng của Bộ Tư pháp trong nhiệm kỳ của mình để thu thập hồ sơ cá nhân của những đối tượng mà ông chỉ định, cũng như đưa ra các hành vi ngầm theo chỉ thị từ ông Trump với bất kỳ ai mà ông cho là kẻ thù. Đầu tiên, một cáo buộc đã được đưa ra thời gian trước đó là Bộ Tư pháp dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump đã bí mật thu thập hồ sơ về thông tin liên lạc của các thành viên báo chí. Và hôm nay, nguồn tin từ CNN cho biết thêm rằng Bộ Tư pháp dưới thời ông Trump còn bí mật tìm kiếm dữ liệu về thông tin liên lạc của những kẻ thù chính trị của ông trong Quốc hội. Bây giờ chúng tôi biết rằng nó bí mật tìm kiếm thông tin về lịch sử liên lạc của cố vấn Nhà Trắng của ông Trump, Don McGahn. Theo thông tin rò rỉ, ông McGahn đã từ chối tuân thủ một chỉ lệnh từ cựu Tổng thống Trump và đã khiến ông Trump tức giận. Những tiết lộ ngắn gọn này đã khiến cho giới quan sát đặt ra câu hỏi về lý do tại sao Bộ Tư pháp, cơ quan liên bang chịu trách nhiệm duy trì pháp quyền của Hoa Kỳ, lại quan tâm đến công việc của những người mà Tổng thống khi đó coi là cái gai trong mắt. Được biết, đảng Dân Chủ đang chuẩn bị cho một cuộc điều tra toàn diện về toàn bộ vụ việc. Thưa quý vị, nhu cầu sử dụng điện tăng cao trong mùa hè đã dẫn đến hàng loạt các vấn đề ở bang Texas, Mỹ trong thời gian gần đây. Giới chức cùng các công ty điện lực của Texas đã bày tỏ sự lo ngại, đồng thời khuyến nghị người dân hạn chế tiêu thụ điện quá mức giữa lúc nhiệt độ đang tăng cao và ghi nhận nhiều sự cố liên tiếp về máy móc tại các nhà máy điện. Khuyến nghị mới đây về hạn chế sử dụng điện được Hội đồng Điện lực tin cậy của Texas, viết tắt là ERCOT, ban hành chỉ 4 tháng sau vụ cơn bão mùa đông tàn khốc càn quét tiểu bang này và gây ra mất điện diện rộng suốt nhiều ngày liên tiếp, khiến cuộc sống của hàng triệu người dân Texas xáo trộn nghiêm trọng. Sau vụ bão tuyết bất thường, giới chức điện lực Texas đã sửa chữa, cải tổ hệ thống lưới điện. Và mới hồi đầu tuần trước, họ cho biết đã điều chỉnh hết các lỗ hổng do thiên tai gây ra. Nhưng hiện nay do nhiệt độ tăng, nhu cầu sử dụng điện cũng tăng theo, nên lưới điện Texas lại chịu áp lực rất lớn. Giới chức kêu gọi người dân không đặt máy điều hòa ở nhiệt độ quá thấp và hãy tắt đèn cũng như hạn chế sử dụng các loại thiết bị tiêu thụ điện năng lớn. Đài NBC News dẫn nguồn một nhóm phi chính phủ chuyên giám sát lưới điện bang Texas cho biết hiện có rất nhiều vụ cúp điện không báo trước xảy ra trên toàn tiểu bang. Ước tính 12.000 MW điện sẽ được tiêu thụ ở 2,4 triệu hộ dân nếu không có những sự cố cúp điện hàng loạt như vậy. Trong khi đó, nhiều nơi ở Texas, bao gồm hạt Dallas và Tehran, đang trải qua cái nóng như thiêu đốt với nhiệt độ hơn 40 độ C và chất lượng không khí rất xấu.
Ông Warren Lasher, một quan chức cấp cao của Ủy ban ERCOT cho biết không rõ vì sao lại xảy ra cúp điện nhiều như hiện nay. Tuy nhiên, ông Lasher đặt giả thiết các nhà máy điện đã xảy ra sự cố và nói thêm là một cuộc điều tra toàn diện đang được tiến hành. Lãnh đạo nhóm các nền kinh tế hàng đầu thế giới G7 đã cam kết cung cấp 1 tỷ liều vaccine cho toàn cầu, đặc biệt là cho các nước nghèo, nhằm đẩy lùi đại dịch Covid-19. Tuy nhiên, nỗ lực này vấp phải chỉ trích của ông Mark Lowcock, điều phối viên cứu trợ khẩn cấp của Liên Hiệp Quốc sắp mãn nhiệm. Ông Lowcock mô tả nỗ lực của G7 chỉ là một bước đi nhỏ, chưa thấm vào đâu so với nhu cầu vaccine khổng lồ của thế giới hiện nay. Cụ thể, ông Lowcock, người đứng đầu Ủy ban cứu trợ khẩn cấp của Liên Hiệp Quốc cho biết, các nước giàu chỉ mới phân phối số lượng vaccine lẻ tẻ, ít ỏi cho các nước nghèo. Đó không phải là một kế hoạch nghiêm túc để có thể giúp chấm dứt đại dịch. G7, giữa lúc cần thể hiện vai trò của mình nhất, thì đã không hành động đủ mạnh mẽ. Trước đó, nguyên thủ các nước Mỹ, Nhật, Đức, Anh, Pháp, Ý và Canada đã gặp mặt ở Cornwall thuộc miền Tây Nam nước Anh vào cuối tuần qua, thống nhất sẽ tăng cường phân phối vaccine cho toàn cầu trong những tháng tới. Nhận xét về lời hứa hẹn này, ông Lowcock bày tỏ họ chỉ tiến một bước rất nhỏ ở khu nghỉ dưỡng đẹp đẽ của Cornwall. Nhưng đừng đùa, G7 không thể chỉ có những bước nhỏ liên tiếp như vậy, họ còn rất nhiều việc phải làm để chống lại Covid-19. Thế giới đang cần một kế hoạch tiêm phòng toàn diện, nhưng cái mà chúng ta đang có hiện giờ chỉ là kế hoạch tiêm chủng cho 10% dân số các nước trung bình thấp, có lẽ là hoàn tất đến nửa đầu năm sau. Theo ông Lowcock chỉ ra, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres vào hôm thứ Sáu tuần trước cũng hối thúc các nhà lãnh đạo thế giới phải hành động nhanh chóng hơn. Ông cảnh báo rằng nếu các nước đang phát triển không tiêm chủng đủ nhanh so với tốc độ lây nhiễm của virus, thì các biến chủng sẽ liên tục xuất hiện và chống lại vaccine. Như vậy, viễn cảnh đẩy lùi Covid-19 của thế giới lại càng trở nên xa vời. Trong một thông tin đáng chú ý cũng liên quan đến vaccine, thưa quý vị, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đầu tuần này cho biết đất nước của ông sẽ chủ động thúc đẩy hợp tác cung cấp vaccine Covid-19 cho Triều Tiên nếu Bình Nhưỡng đồng ý. Ông Moon nói thêm rằng Seoul đang nỗ lực để Hàn Quốc trở thành một trung tâm sản xuất vaccine toàn cầu. Tờ Yonhap dẫn lời Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in nói rằng nếu Triều Tiên đồng ý thì chúng tôi sẽ chủ động thúc đẩy hợp tác cung cấp vaccine cho Triều Tiên, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đảm bảo tiếp cận vaccine công bằng cho tất cả các quốc gia để vượt qua khủng hoảng Covid-19. Ông Moon nói thêm rằng Hoa Kỳ đang tích cực hỗ trợ hợp tác nhân đạo với Triều Tiên. Tuyên bố này được đưa ra trong cuộc họp báo chung giữa Tổng thống Hàn Quốc với người đồng cấp Áo Alexander Van der Bellen về kết quả hội nghị thượng đỉnh của họ tại Vienna vào ngày 14 tháng 6 vừa qua. Nhà lãnh đạo Áo lập lại quan điểm của ông Moon. Ông nói rằng mọi quốc gia nên nỗ lực cùng nhau để chấm dứt đại dịch, đồng thời nói thêm rằng trong trường hợp có bất kỳ tín hiệu yêu cầu giúp đỡ nào từ phía Triều Tiên, thì nước Áo tất nhiên cũng sẽ giúp đỡ. Suốt thời gian qua, người dân Mexico đang chú ý đến chiếc hố tử thần thuộc bang Puebla đang ngày càng cơi nới rộng ra. Đường kính của nó tăng thêm hàng chục mét so với hồi cuối tháng trước, khiến cho giới chức phải dựng rào chắn để bảo vệ an toàn cho người dân địa phương. Hiện chưa có thương vong nào, tuy nhiên một ngôi nhà gần như đã bị hố tử thần nuốt chửng. Cụ thể, tờ báo địa phương Mexico Daily cho biết chiếc hố liên tục mở rộng suốt nhiều tuần và một ngôi nhà gần đó đã bị sụp lún gần hết, chỉ còn lại phòng ngủ chưa bị đổ sập. Gia đình Sanchez, sở hữu ngôi nhà cho biết sự cố bất ngờ đã đẩy họ vào hoàn cảnh vô gia cư, không biết nương tựa ở đâu vì không có bà con trong vùng. Tuy nhiên, cơ quan chức năng đã kêu gọi quyên góp và lên kế hoạch giúp cho gia đình Sanchez có chỗ tá túc mới. Giới chức cho biết tại vị trí rộng nhất, chiếc hố có đường kính hơn 120 m và điểm sâu nhất cũng đạt tới 50 m. Hiện chưa rõ lý do xuất hiện của chiếc hố này. Tuy nhiên, nhà chức trách nghi ngờ nguyên nhân có lẽ là sự kết hợp giữa canh tác nông nghiệp và khai thác mạch nước ngầm. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày hôm nay trên kênh FBNC. Và những thông tin mới nhất cũng như nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại.